Chào thử cái bà. Chào, mình là Mèo. Chào mọi người. Mình là Mèo. Và đây là Hục Trinh. Hục Trinh mới là chủ chính. Hôm nay Hôm nay mình làm gì ta? nên mình sẽ reaction bài của Seventeen. Vậy này Hục Trinh nó là đam mê Seventeen. Vẫn còn đang mấy còn kiểu còn đang chấm chìm trong tình yêu á. Nói chung là cái reaction này sẽ đặc biệt bởi vì bọn mình là có kiến thức về nhảy và có một người là rất là hiểu biết về Seventeen. Từ trước khi mà tôi muốn làm cho nó kiểu khó khăn với bà hơn xíu. Nên là có một thử thách là từ giờ đến hết cái phần reaction thì bà phải tìm được 3 trên 4 người thuộc performance team, tức là đem đi live á. Từ đến hết clip đúng không? Không, hết cái reaction luôn. Ok. Ê, kiểu mấy này giống như kiểu phim tài liệu cái kiểu nó hay mở đầu bằng mấy này. Không hẳn là dance practice mà là tụi nó ở Vì chương trình đúng không? Kiểu vậy đúng không? Vì chương trình thì kiểu đồ sẽ không ấy, nó sẽ không bị ảnh hưởng đồ. Không, mà tụi dance practice của nó có mặt vậy thôi à. Chơi đề thật luôn á, ý là cái biên độ của nó nhìn thích quá. Chơi nhảy đề đến mức mà tôi cũng không biết là ai yếu trong nhảy luôn á. Mất 3 tháng là tìm được đó rồi. Thấy hả? Thế là mình sẽ tập trung nhiều về cái phần dựng hơn là cái phần kỹ thuật của từng người luôn rồi. Tôi thích mấy đội hình kiểu từng người nhảy như thế này nè. Kiểu chia nhóm ra. Đúng rồi. Kiểu nhưng mà nhìn nó vẫn rất là không. Mấy kiểu này giống trong múa. Kiểu để là Trời, mấy động tác mà gập lên gập xuống này nọ thấy dễ nhưng mà làm khó lắm luôn á. Đều thật sự đều quá. Tôi nghĩ bạn này không phải trong nhóm còn không. tại sao? Không biết, cái này cảm giác thế thôi. 4 trên 13 người là một con này. Đây là Wuzi phải không vậy? Dạ. Thật ra người ta mới biết mỗi Wuzi chứ sao. Trời ơi, đẹp quá à. Cái đội hình đen vào nhau. Mẹ cũng thích kiểu một động tác nhưng mà nhiều biên độ khác nhau là trên dưới cái kiểu nhìn đẹp lắm. Trời, Canon đều cực kỳ luôn á. Trời ơi, trong cái ấy là trong MV có một đoạn ngắn á. Mà tôi kiểu trời ơi, mấy what the fuck, tôi thấy cái gì vậy? Kiểu nó chỉ lướt qua thôi tôi kiểu Đẹp thật á, đẹp thật. Cái đoạn Canon quá đều luôn á, như là một khối luôn á. Trời ơi, tập 13 người như vậy là quá cực luôn á. Mỗi người một hướng nữa chứ. Cái động tác mình nó quen thế nào. tôi định tập fan trang để tôi fan trang cho mày coi nữa, nhưng mà khó quá. Nó đang ngồi vuốt. Giờ này mấy nhóm nam hay kiểu vậy á. Không, bài này lâu rồi, bài này từ năm 2018. Thì
cái hồi đó là cái hồi mà tôi mới vô đội á bà. Xong rồi bài này còn có nhiều cái kiểu của đương đại nữa, xong tôi kiểu cảm thấy đầu kẻ sôi sắc. Không có, ý là nhiều động tác thấy nhìn dễ vậy thôi. Cái này nè, cái ấy xuống, ấy tay xuống, cái kiểu á, trời ơi, thấy dễ vậy thôi, nhưng mà lúc mà tôi tập khó kinh khủng luôn á. Tại vì cái bài đương đại của tôi kỳ vừa rồi á, có cái khúc này trời ơi, siêu khó luôn, không dễ đâu. Trời, khó cực kỳ, mà kiểu để mà đều nguyên một thể như vậy thì quá tuyệt. Để là đếm này tôi thấy có những cái tôi coi nhiều rồi á, nên là tôi tổng kết lại là những cái đếm mạnh của nó nói là một là Canon, kiểu Canon một cái đỉnh cao luôn á, Canon ở level mà tôi không thấy nhóm nào có thể Canon mức độ đó. Công nhận hả? Trời ơi, ý là cái đoạn Canon chắc là đoạn đẹp nhất trong clip này. Không, cái đoạn khác. Mà dù nó gây ấn tượng, cái Canon rất là ấn tượng luôn. Đúng rồi. Rồi ý là nó dùng số lượng á, dùng mấy cái form mà chỉ có đông người mới làm được thôi. True. Với lại mạnh về gì nữa ta, kỹ thuật cá nhân thì ý là không có show off nhiều. Thì đúng rồi, ý là nếu như mà muốn thành một thể thống nhất thì kỹ thuật cá nhân nó sẽ phải là động tác của từng người thì nó không có gì khó, kiểu không có, ví dụ một nhóm mà tôi thấy cái kỹ thuật cá nhân siêu khó là NCT á. Coi lại từ đầu luôn đi. Và nó là đầu cuối tương ứng thì giống kiểu là mấy câu chuyện của bạn. Đúng rồi. Tôi có thì bắt đầu không để rồi mà đến lần mà có người react xong nói gì tôi mới để ý luôn. Vậy hả? Vậy kể ra dài quá xuất sắc. Còn luôn, ý là kiểu ý là thường cái đầu với cái cuối là cái sẽ chụp hình nhiều nhất. Nghe thấy không? Cái dựng bài quá tốt. Cái này kiểu như kiểu cái người thôi tôi mà tập mấy bài kiểu này á, mà cái ông biên đạo mà kêu tôi chạy luôn là tôi không hiểu gì luôn á. Tôi thấy là tôi không hiểu gì luôn. Để ý thường ý là cái này cách dựng bài chung luôn á, là mọi người sẽ, nếu như mà có chỉ một người giữa hát á thì thường sẽ là hai cánh hai bên nó sẽ đối xứng với nhau như vậy này. Nên đa phần này kiểu nếu như mà cái đoạn này nếu như mà tụi mình mà đứng á thì sẽ nó chiếm kinh khủng luôn. Nhưng mà nước mắt tôi say lại cũng tập trung vào trời đẹp quá à, khúc này như muốn. Đúng rồi, đó là nhiều người thấy cái này kiểu ngạc nhiên, tại bình thường không, tôi hình như chưa bao giờ có nhóm nam nào mà đưa nhiều muối vô vậy luôn á. Xong rồi mọi người reaction thấy mấy cái này lạ lắm luôn. Nhưng mà về tôi mới thấy cái này kiểu nguyên không mà đúng rồi, ý là tôi cảm thấy kiểu bài của Seventeen nó không phải là kiểu quá mạnh mẽ. Đa phần nhạc của Seventeen nó cũng cứ dịu. Lâu lâu tôi nghe bài Home rồi bài gì đó quên mất rồi, nhưng mà kiểu tôi cảm thấy nó không có phải là kiểu như kiểu BTS hay so là kiểu quá không BTS hay so wow. Đấy là ban đầu tôi nghĩ là nhóm này xài Canon quá nhiều luôn á. Ban đầu tôi chỉ ngạc nhiên là cái cách dùng người á, ý là đứng một cách có vẻ rất là random đúng không? Đúng rồi. Nhưng mà đây không random bà. Đó là chữ T, chữ H xong chữ X. Là thanh á. Lấy cái người giữa làm tâm nghe xong rồi T. Wow. Trời ơi,
tôi bắt đầu qua Seventeen. Chết thật mà, ý là kiểu để nghĩ được mấy cái này siêu siêu hay luôn á. Tôi sẽ tìm ra vợ phong. Mấy khúc này thường là tôi sẽ tìm ra được vợ phong. Có mà ấy là giống nhiều quá xong rồi không nhìn nổi á. tức là bình thường các nhóm khác sẽ đứng ở đầu đúng không? Nhưng mà theo như bà nói là nhóm này không đứng ở đầu. Tôi nghĩ đứng đâu cũng được đó bà, tụi nó đứng ở mọi nơi luôn. Ấy là cái đứa mà tôi thấy nhảy kém nhất cũng đứng ở đầu biết không? Trong biên đạo không quan tâm ai không, ý là cái nhóm đều quá. Tôi coi lại một lần nữa nha. Chứ đúng rồi, là mấy khúc này thích lắm luôn á. Tại vì nó đều kinh khủng luôn. Mà tôi thì tại biên bài thì siêu thích mấy vụ đều đều này. Kiểu mỗi khi có mấy cái clip mà kiểu certify á, kiểu đổ domino xong rồi nhìn nó đẻ đúng không? Còn tôi coi Seventeen mẹ trời mấy nó đẻ lắm. Cái nó phê. Mày đoán bạn này là một trong những bạn perform. Tại vì ý là cái cách bạn ý là cảm động tác và cái cách bạn ngồi nè, ý là nó vừa rất là vuông góc luôn. Tại vì ý là tại mèo tập thì mèo sẽ biết cái cảm giác động tác như thế này mà những cách này nè. Rồi mày đi tìm dựa trên cách ngồi cũng được. Ý là bạn này không phải perform. Bạn này có vẻ không phải luôn. Tại vì cái cách ngồi của bạn nó khác nhau lắm luôn á. Dễ nhìn. Bạn này là chuyên b-boy. Hồi xưa là người Trung Quốc, là gọi là leader của một team b-boy bên Trung Quốc. Wow. Ổng hay bị bệnh lắm nên là ba má cho đi tập mấy cái thể lực á. Mà có cái gì đó nói chung là đai đen của võ của truyền Trung Quốc với lại leader team của b-boy. Mà hay bị bệnh kinh khủng luôn. Với là gan có vấn đề á, mặt hay mụn rồi nhiều khi đang quay show với Seventeen xong rồi bệnh nằm đi bật ra gì á. Thật á, ý là bạn này ngồi một cái tướng mà mềm nghĩ. Nhưng mà không phải là main dancer, bà chỉ là lead dancer thôi. Ý là kiểu bình thường người ta ngồi á thì này như hai bạn này thì kiểu cái chỗ đặt lên đầu gối á nó sẽ để ở đây nè. Nhưng mà bạn để ở ngay phần này, ý là nó hợp lý. Nó hợp lý phết luôn á. Và nó kiểu động tác rất là tôi đang kiểm tra những đứa performance team khác. Tụi nó ngồi lộn xộn bạc cũng ngồi nữa rồi. Bạn đó là cho tôi cảm giác nữa thôi. Từ từ để xem. Uzi bé quá luôn á. Là kiểu nó đập vào mắt mọi người luôn. Uzi giống kiểu Dio, giống. Trời khúc này đẹp quá. Có chữ gì nữa không vậy bà? Nhưng mà nhìn đẹp quá à. Ý là thật á. Ủa sao tôi có cảm giác là nó vẫn có chữ gì đó vậy? Đây chữ T nè. Chữ thằng nè, chữ X nè. Hay quá luôn. Cái ý tưởng của tụi nó chứ không phải là của ông kia. Nó có một cái ý nghĩa xuyên suốt gì không ta? Tôi nghĩ không. Nói đúng không? Thì đó, nãy tôi nói là tôi thích cái gì kiểu một động tác nhưng mà nhiều biên đổi trên dưới. Là nó vô nhiệt lắm mà gì nó để cũng luôn. Kiểu cái đoạn này nè, trong một
cái lễ trao giải, xong rồi tôi coi reaction của 101 BTS, xong kiểu đến cái đoạn này, ý là nó không có gắn cái hình nhỏ, cái Seventeen đang diễn ở đây mà chỉ có hình 101 thôi, nhưng mà đến cái đoạn đó là nguyên một đám ồ lên luôn là biết là đó. Hay thật. Đoạn này cũng đều nữa nè, ý là khi mà để bắt vô một cái nhịp này nè siêu khó luôn á, mình tập bài riết rồi mình biết thôi. Tại vì tôi nghĩ là tại tụi nó làm nhạc và tụi nó hát luôn á, để phải tiếp xúc với cái bài đó nhiều luôn. Nhưng mà kiểu trời chắc ngán lắm luôn. Kiểu đứng lên từ từ random vậy. Mặc dù cũng là canon mà canon một cách random hay thôi bạn. Hay thật. Đó là một trong những cái mà chỉ có đông người bạn mới làm được, chứ bây giờ mấy người sao canon thì cái này được. Đúng rồi. Ê, tự nhiên bà làm tôi muốn cover một bài Seventeen quá à. Phải đi tìm thôi. Mắc cười ở trong này, ý là hôm nay tôi ghi chú, tôi cũng ghi chú cái bạn đó lại á, bạn đó tên là DA hay là Minh Hạo. Thế là cái đoạn mà bạn làm ở trong điệp khúc á, bạn đứng ở giữa á, thế là tôi ấn tượng lắm luôn. Còn gì tôi chưa nói ta. Đúng rồi, còn cái mà tôi nói là thủ ngữ á, là cái này là cảm ơn trong tiếng Hàn thì nó có động tác tăng. Với lại mấy cái này thì kiểu universe rồi. Về hướng rồi. Với lại trời, dùng quá nhiều não trong một bài luôn. Trời ơi, tôi nghĩ tôi thấy biên đạo đúng rồi. Đúng rồi, ý là mà ấy là ông cũng quý Seventeen lắm. Ông kia hay thật. Ý là tại vì nó đều quá, với cả mọi người chịu bỏ qua cái kỹ thuật cá nhân á để mà trong Dance Team thì chỉ có cái là đấy thì nó có phải kiểu của mấy nhóm khác kiểu là chuyên những cái dancer sẽ học nhảy từ nhỏ á. Ở đây chỉ có Pino là cái bạn cuối cùng bên chị á, là gọi là con nhà nọ thôi. DA là cái bạn đầu tiên mà làm niềm tin được. Ý là cũng không phải là từ nhỏ mà là kiểu bắt đầu kiểu bị thanh niên rồi mới bắt đầu mới tập B-boy. Đặc biệt là 3 trên 4 người đều là dân võ hết. Oxy là muốn nghĩ là học taekwondo. Xong rồi bên Hàn thấy cái kiểu mà đánh taekwondo theo nhạc á, xong rồi mê nhảy, tụi nó mê nhảy. Không, ý là mày cũng thấy là kiểu võ nó cũng hơi liên quan đến liên quan hả? Ý là kiểu nó thì cũng đồng cảm được, nó đồng cảm được tương tác với nhau. Nó là chỉ có nên là chỉ có DA là có sở trường là B-boy thôi, còn lại là không có cái kiểu không có cái gì thể loại không có cái thể loại mà sở trường mà kiểu nó cứ mix với nhau vậy. xong hay quá. Xong kịch bản hết rồi đó. Mình nên kiểm tra lại cái điện thoại.